Chào các bạn, hôm nay mình sẽ ăn miếng sushi nha. Không có gì hết, chỉ một miếng sushi thôi. Mời các bạn ăn nhé. Tôi rớt nè. Giữ ra từng ngon. Ăn này các bạn. Các bạn biết không, đây là sushi chiên đấy. Từ từ thôi. Bắn làm hai bạn ăn chưa? Các bạn đã ăn bao giờ từ này chưa? Miệng mình sáng nào miệng mình ba mình cũng mua cho mình ăn. Mời các bạn ăn nha. Các bạn biết không, đây là sushi chiên đấy. Các bạn nhớ địa chỉ mua nhé. Ăn ngon lắm các bạn. Bye bye các bạn. Nhớ like và đăng ký để mukbang phần 6 để làm chiều.